Review quả phím cơ rẻ nhất mà tôi có thể săn được. Phím cơ giờ quá rẻ, con này còn rẻ như phím thường. Ui, màu xanh ngọc bích đẹp như thiếu nữ tuổi đôi mươi. Gõ phím phải sướng gấp 100 lần phím thường. Quá trời. Cái này mà battle trên mạng thì thằng Weibo này nhựa đúc vào sân nhám thì nó sẽ chống xước với cả chống ăn mòn. Con K2 này sử dụng switch cho tốc độ phản hồi nhanh hơn và dễ vệ sinh hơn. Đó, đều tăm tắp. Về đèn led thì rõ ràng cái bàn phím cơ nó có nhiều chế độ led hơn. Trông ánh led nó mềm mại chứ nó không bị sáng chói. Ngoài ra dưới đế có mút cao su để chống trơn trượt. Kết luận chung nên múc